Xin chào các bạn. Trong video này mình sẽ chia sẻ cho các bạn những nguyên tắc về testing. Hiện tại mình sẽ có hai phương thức, đó chính là phương thức truyền thống và phương thức hiện đại. Trong IS2Copy thì chỉ đề cập tới phương thức truyền thống, còn trong Azure thì sẽ đề cập tới phương thức modern là phương thức hiện đại. Và cả hai phương thức này đều có những ưu điểm khác nhau nhưng nó lại bổ sung và bổ trợ cho nhau. Đầu tiên mình sẽ thảo luận về phương thức truyền thống. Thì trong phương thức truyền thống, chủ yếu tập trung vào việc testing và mục đích là tìm ra lỗi. Nguyên tắc thứ nhất đó chính là testing show the presence of defect. Chiến lược testing là tìm ra lỗi, và nếu không có testing thì mình không biết được rằng là cái ứng dụng đó nó hoạt động như thế nào và có đáp ứng được nhu cầu của khách hàng hay không. Nguyên tắc thứ hai, exhaustive testing is impossible. Nếu mà việc testing mà không có kế hoạch và cứ test đi test lại cho đến khi mà không có lỗi thì điều không có thể. Do đó mình phải ứng dụng những kỹ thuật phân tích rủi ro và độ ưu tiên để cái việc testing của mình nó hiệu quả hơn. Cái nguyên tắc thứ ba đó chính là defect clustering. Dựa vào phân tích rủi ro mà mình biết được là chức năng đó có khả năng xảy ra lỗi nhiều hay ít, mà mình ưu tiên là, và cũng như là mình sẽ thống kê và làm cơ sở để đánh giá cái chất lượng của dự án của mình. Nguyên tắc thứ tư, testing is context dependent, có nghĩa là mỗi một domain của một project sẽ có cách thức test khác nhau. Ví dụ bạn test trên các ứng dụng nhúng sẽ khác cái việc mà bạn sẽ test trên những cái ứng dụng web, nhưng mà sẽ có những kỹ thuật chung để mình có thể apply được cho tất cả các domain. Nguyên tắc thứ năm, early testing save time and money. Mình sẽ không chờ đến khi cái project của mình chờ đến giai đoạn testing thì mình mới thực hiện cái việc test của mình. Ngay cái giai đoạn mà các bạn nhận requirement, yêu cầu của khách hàng là mình có thể bắt đầu được rồi. Và khi mà mình nhận được cái requirement của khách hàng thì có thể đâu đó nó sẽ có những cái điểm nó không phù hợp, và mình phải xác nhận lại với khách hàng và tại sao cái điểm đó nó không phù hợp, thì mình mới bắt đầu mình thực hiện cái việc là mình design test case và mình design những cái use case cho cái việc chuẩn bị cho cái việc test của mình. Nguyên tắc thứ 6, beware of the pesticide paradox. Mình ví dụ một trường hợp ha, việc sử dụng lặp đi lặp lại một cái thuốc trừ sâu để diệt côn trùng trong quá trình canh tác, và theo thời gian sẽ dẫn tới việc côn trùng phát triển và khả năng kháng thuốc rất là nhiều. Do đó thuốc trừ sâu không còn hiệu quả đối với côn trùng nữa. Thì tương tự như trong kiểm thử phần mềm, nếu bộ test case được lặp đi lặp lại, và phương thức này sẽ vô dụng nếu như mà mình không phát hiện ra được cái lỗi mới. Do đó để khắc phục được điều này thì mình phải thường xuyên sửa đổi thêm các test case, các use case mới, và để giúp cho cái việc là mình sẽ tìm ra những cái lỗi tiềm ẩn mà mình trước đó mình chưa tìm ra được. Nguyên tắc thứ 7, absence of error is fallacy, có nghĩa là một phần mềm, một cái ứng dụng không có lỗi 99% nhưng vẫn không sử dụng được, thì điều này có nghĩa là nó sẽ rơi vào trường hợp là mình test không có lỗi nhưng mà cái yêu cầu của khách hàng nó không đúng và không đáp ứng được cái nhu cầu của khách hàng. Đó là cái nguyên tắc thứ 7 mình cần phải chú ý. Tiếp theo mình sẽ thảo luận về nguyên tắc trong Azure là nguyên tắc modern, là nguyên tắc hiện tại các bạn nha. Thì trong nguyên tắc modern này mình cũng sẽ có 7 nguyên tắc. Nguyên tắc thứ nhất đó chính là chúng ta không nên giới hạn bản thân mình trong cái việc mà chỉ thực hiện testing dựa vào cái test case. Trong quá trình làm việc nhóm là teamwork thì mình phải phân tích yêu cầu khách hàng và đề xuất những cải tiến, và không chỉ tuân theo những cái thông số kỹ thuật một cách mù quáng. Nguyên tắc thứ hai đó chính là mình nâng cao cái tinh thần làm việc nhóm, và mục tiêu cuối cùng là mình phải đạt được cái chất lượng của dự án, và tất cả các thành viên trong team phải hợp tác chia sẻ kinh nghiệm. Và ví dụ như là tester có thể đào tạo những cái kỹ năng về testing cho developer để mọi người trong team có thể hiểu được rằng là cái việc testing nó rất quan trọng, và nó cũng giảm thiểu những cái lỗi, và nó nâng cao cái chất lượng của dự án, và cũng như là nâng cao cái uy tín của công ty đối với khách hàng. Cái nguyên tắc thứ ba là trong quá trình mình làm dự án sẽ có những cái thất bại cũng như là những bài học.
tất nhiên sẽ xảy ra. Ví dụ như là trong quá trình test, mình thấy được cái quy trình test rất là rườm rà, và nhiệm vụ của chúng ta là cần phải nhìn nhận, phân tích, tìm ra nguyên nhân và đưa ra những cái giải pháp cải thiện, tối ưu hóa một cách linh hoạt. Nguyên tắc thứ tư là chúng ta cần phải xây dựng một cái văn hóa chất lượng dự án lên hàng đầu, là những thành viên trong project phải chia sẻ, bổ sung cho nhau những thiếu sót và cùng nhau hướng tới một cái chất lượng đạt hiệu quả cao và được khách hàng đánh giá tốt. Nguyên tắc thứ năm đó chính là khách hàng thông thường họ sẽ không có quan tâm các cái kiến trúc cũng như là thiết kế bên trong của dự án mình như thế nào, mà việc họ quan tâm đó chính là vấn đề của họ có được giải quyết hay không, và dự án có đạt được chất lượng như cam kết hay không. Nguyên tắc thứ 6 về data, thì data hiện nay rất là quan trọng. Dựa vào data thì mình có thể xác minh được những lỗ hổng và những ảnh hưởng liên quan, đặc biệt là sẽ đưa ra những quyết định sáng suốt dựa trên những cái thông tin thực tế. Nguyên tắc thứ 7 là trong Agile thì thông thường gọi là trong Scrum Team á, mình sẽ không có cái vị trí là tester, mà tất cả các thành viên trong team, các bạn developer đều là tester, và các bạn phải hiểu được cái mindset về testing để test cái chức năng của mình, cũng như là mình có thể thực hiện apply, ứng dụng cái phương thức gọi là test chéo. Ví dụ như là bạn developer này có thể test function của bạn developer kia để đảm bảo được là cái function đó nó work đúng, nó làm việc đúng theo đúng nhu cầu của khách hàng. Thì đây là hai cái nguyên tắc về testing, và mình cũng cần phải nắm để mình hiểu được rằng là cái việc testing nó quan trọng như thế nào. Và xin cảm ơn mọi người, và trong video tiếp theo mình sẽ chia sẻ thêm về những kỹ thuật test. Xin chào và hẹn gặp lại.